Nhưng mà cái này mình giờ mình biết vậy thôi chứ mình không, tôi không biết đường đi nữa. Nó viết tùm lum mình la. Hà mã, đà điểu, cầy mực, heo rừng, sư tử, gấu, vườn cá sấu, hổ trắng, hổ đông, dương, đường ư, giả nhân, lạc đà, đảo chim nước, dọc trà phá, cu chim chỉ, tông quẹt, chó sói, linh cẩu, thú y xá, khu dân phòng, chạm xe lượt điện lửa, khu vui chơi thiếu nhi, khu sưu tập hoa lan, cây kiển, nhà ăn, quán giải khát, bảo tàng động vật, sân chơi nước, sân khấu ca nhạc. Không. Không. Trời đang mưa. Sao vậy? À, Thảo Cầm Viên ha. Giờ mở cửa từ 7 giờ cho tới 16 giờ 30. Giá vé người lớn 50, trẻ em 30. Trẻ em dưới 1 mét là miễn phí.